Vâng. Hello, hãy gửi lời chào với nhau này, hãy gửi lời chào với nhau ở mục chat được không ạ? Rồi. Và ngày hôm nay thì là một ngày khá là đặc biệt đúng không ạ? Chúng ta hãy cùng giao lưu với một chuyên gia. Đó, thì trước khi mà đến cái buổi ngày hôm nay thì cho phép trưởng xin phép được đặt ra vài cái yêu cầu của buổi Zoom được không ạ? Và thứ nhất đó là anh chị hãy ngồi thẳng người lên được không ạ? Hãy ngồi thẳng người lên để nơi có ánh sáng, được không ạ? Hãy ngồi thẳng người và để nơi có ánh sáng. Ngồi thẳng người thì chúng ta sẽ dành cho chúng ta một cái tư thế ngồi nó thoải mái nhất và sự tập trung nhất, đúng không ạ? Đó, và chúng ta sẽ để ánh sáng để chúng ta nhìn thấy rõ nhau, đúng không ạ? Rồi cái thứ hai nữa là gì ạ? Cái thứ hai nữa là chúng ta để webcam ạ, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta giao lưu, đúng không ạ? Giao lưu chuyên gia thì chúng ta cần phải để webcam để cùng giao lưu, cùng nhìn thấy nhau, đúng không ạ? Vâng, thấy chưa ạ? Ok. Và văn hóa thứ ba là văn hóa cười thật tươi ạ. Vâng, văn hóa cười thật tươi ạ. Lý do tại sao cười tươi ạ? Bởi nụ cười nó không chỉ là 10 thang thuốc bổ đâu, mà nó còn mang lại cho những người khác đối diện một cảm xúc rất là lớn, và người ta có năng lượng hay không là do chúng ta, đúng không ạ? Chúng ta phải cộng hưởng cùng một cái năng lượng đó. Ok. Rồi một văn hóa thứ tư nữa mà chúng ta cần phải ngồi đó là gì ạ? Chúng ta không được nằm anh chị nhé, không được nằm, không được nằm. Và hãy để như vậy là camera để thẳng người, đúng không ạ? Thẳng người. Ok. Hãy kiểm tra lại micro của chúng ta, xem micro của chúng ta đã để chế độ đó là chế độ off chưa. Có là cái biểu tượng màu đỏ, cái chéo ở bên góc tay trái ạ, để tránh trong quá trình chuyên gia chia sẻ, để tránh làm ảnh hưởng đến cái buổi chia sẻ của chuyên gia, đúng không ạ? Ok, rất tuyệt vời đúng không ạ? Rồi anh chị có thể là gì à? Nếu anh chị có thể là anh chị có thể là đưa lấy cái tai nghe, anh chị có thể nghe vào để làm thế nào đấy để tránh tạp âm bên ngoài làm ồn đến cái tai nghe của chúng ta, đúng không anh chị? Ok, và ngày hôm nay rồi, ok, rất tuyệt vời. Và ngày hôm nay thì chúng ta cũng rất là vui khi mà được tổ chức một cái buổi giao lưu về cái chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái bí quyết, những cái sai lầm khi mà chúng học tiếng Anh. Đó, thì ngày hôm nay thì chúng ta rất là vinh dự được giao lưu với hai chuyên gia nữa. Thứ nhất đó chính là gì ạ? Giám đốc đào tạo, giám đốc nội dung, đó là Phương Anh, một trong người rất nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực tiếng Anh, gần 10 năm trong lĩnh vực về nghiên cứu và phát triển ngôn ngữ tiếng Anh, và cũng từng làm việc ở rất là nhiều những công ty lớn. Về nay làm giám đốc đào tạo và giám đốc nội dung của FutureLang. Ok, gửi một lời chào đến Phương Anh được không ạ? Vâng. Rồi. Vâng, em xin chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay chúng ta lại rất là vinh dự được giao lưu cùng với một trong những chuyên gia đến từ Anh Quốc. Và cô ấy thì ngày rất là bận, và ngày hôm nay thì đã tham gia trong buổi ngày hôm nay. Cô ấy cũng có rất là nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực giảng dạy đó, và là một trong những cố vấn cấp cao của FutureLang đó. Thì ngày hôm nay chúng ta rất là vinh dự được cùng giao lưu, vâng, được cùng giao lưu với cô. Mà thực sự là gì ạ, bản thân trưởng cũng còn đang bị quên cái tên của cô mất rồi đấy ạ. Tên cô dài quá. Vâng. Ria. Ok. Hi, hello everyone. I hope you're all well today, and thank you for joining us for our presentation on the 7 most effective ways of learning English speaking. I'm getting some lovely messages from you all. So that's really, really nice. Thank you for joining us. My name is Ria. I am an educational specialist from the UK. I graduated in education and psychology, and then I specialized in speech, language, and communication after my degree. So I've been working in the field of ESL, English as a second language, for over 10 years. I first started teaching English as a second language in 2009, and that was in India. That was very different to Vietnam. I've now been living in Vietnam for just over 4 years, so I'm quite used to the practices here. I've been in a lot of different schools. I've also done behavior training for different companies, and now I also advise on English as a second language, and more specifically English speaking, to FutureLang. I love working with them. They're a great company as well. So again, thank you for joining us today. So we're going to go through the 7 most effective ways of learning English speaking.
Okay, and the way that we've done this, we have adapted it from a gentleman called Dr. A.J. Hodge. Yeah, okay. Thank you, Ria. Can I just spend some time to like interpret what you said? Yeah. Vâng, thưa tất cả mọi người, cô Ria cũng vừa rất là cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian quý báu buổi tối ngày hôm nay để tham gia buổi chia sẻ của cô về 7 phương pháp, hay có thể gọi là 7 bí quyết để chúng ta có thể học nói tiếng Anh trôi chảy, nói tiếng Anh thật là tốt. Và cô là một người tốt nghiệp chuyên ngành về giáo dục và tâm lý học, và cô đã theo đuổi ngành đào tạo ngôn ngữ, đào tạo tiếng Anh được hơn 10 năm nay rồi. Và cô cũng đã làm việc ở rất là nhiều quốc gia và cũng đã tìm hiểu về hành vi học tập, thói quen học tập của học viên ở rất là nhiều nước để mà tự mình rút ra những kinh nghiệm rất là quý báu. Thì cô là một trong những thành viên của ban cố vấn của FutureLang. Bởi vì là FutureLang rất là may mắn khi có được một ban cố vấn rất là hùng hậu, các thầy cô hợp tác, các thầy cô giáo viên tiếng Anh người Việt Nam, các cố vấn người nước ngoài cùng nhau hợp tác chung tay để mà tạo dựng nên một cái chương trình như chúng ta biết. Và hôm nay thì em xin phép là em sẽ cùng với cô trao đổi với mọi người theo cái cách là em sẽ thứ nhất là kết nối, và thứ hai là giúp cô sẽ dịch một số phần mà cô nói bằng tiếng Anh sang tiếng Việt để mọi người chúng ta đều có thể hiểu được rõ hơn. Thì sau đây thì em sẽ xin phép là bắt đầu buổi chia sẻ ngày hôm nay. Và nếu như chúng ta sẵn sàng để mà nghe những cái sự chia sẻ của cô Ria thì chúng ta hãy giúp em comment là sẵn sàng để chúng ta có thể bắt đầu buổi chia sẻ ngày hôm nay ạ. Và em cảm ơn mọi người. Em xin phép là sẽ share màn hình của mình ạ. Okay. Okay, so we will start looking at our 7 rules of effortless English speaking. We've adapted these a little bit from Dr. A.J. Hodge. That's the gentleman you can see on the screen here. Okay, he is worldwide famous. He has worked in more than 20 countries. He's worked with over 40 million learners. So we can learn a lot from him. We've taken the main principles of what he suggests and we've elaborated on them a little bit to make them more applicable to yourselves and your students. Okay. Yes. Em chắc hẳn ở trong đây có những thầy cô, có những phụ huynh, có các cái bậc đối tác có biết đến tiến sĩ A.J. Hodge, đúng không ạ? Vâng, đây là cha đẻ của một chương trình, một cái phương pháp học tiếng Anh cực kỳ nổi tiếng trên thế giới, nổi tiếng và phổ biến trên hơn 20 quốc gia trên thế giới, và đã giúp cho hơn 40 triệu học viên có thể nói tiếng Anh trôi chảy, tự tin như người bản xứ. Và đây cũng là cha đẻ của 7 nguyên tắc vàng, 7 bí quyết để học nói tiếng Anh thành công. Vậy thì trong buổi ngày hôm nay, cô Ria sẽ chia sẻ với chúng ta vậy thì 7 nguyên tắc vàng này là gì, 7 bí quyết này là gì mà lại mang lại hiệu quả như vậy. Và sau đây thì em sẽ xin mời cô Ria sẽ bắt đầu cái phần chia sẻ của mình. Và trong suốt quá trình chia sẻ thì em sẽ dịch sang tiếng Việt. Và nếu như các thầy cô, các đối tác có bất cứ câu hỏi gì thì có thể dành câu hỏi cho em ở cuối bài chia sẻ của cô được không ạ? Vâng, sau đây thì em xin sẵn sàng bắt đầu buổi chia sẻ. Đầu tiên thì có một cái câu hỏi mà em chắc chắn rằng là có rất là nhiều thầy cô cũng đã từng nghe học viên của mình hỏi, hay là rất là nhiều học viên cũng đã tự hỏi mình, tự hỏi và hỏi rất là nhiều những người xung quanh những cái câu hỏi như thế này ạ. Thứ nhất là gì ạ? Tại sao mà tôi biết nhiều từ thế? Tôi cũng nắm được rất là nhiều ngữ pháp mà tôi vẫn không nói được tiếng Anh, đúng không ạ? Có phải đây là một cái câu hỏi mà chúng ta rất hay thường hỏi không ạ? Vâng, đúng không ạ? Và ai hay thường hỏi thì giúp em giơ tay ạ. Cái câu hỏi thứ hai là gì? Tại sao mà cứ nói đến việc là nói tiếng Anh thì tôi lại sợ như vậy? Mặc dù là tôi không phải là không biết tiếng Anh, mà tại sao tôi lại sợ nói tiếng Anh như thế, đúng không ạ? Tại sao tôi không thể nói được tiếng Anh? Đó là câu hỏi thứ hai này. Câu hỏi thứ ba là gì? Bây giờ tôi là hoàn toàn là một người mất gốc tiếng Anh. Tôi không biết là phải bắt đầu từ đâu để có thể học nói được tiếng Anh, để có thể học tốt tiếng Anh. Tôi nên bắt đầu từ đâu? Đó là câu hỏi thứ ba. Câu hỏi thứ tư là gì? Tôi muốn làm thế nào để nói tốt tiếng Anh trong một thời gian ngắn thôi, bởi vì tôi thực sự là người rất là bận rộn.
tôi có gia đình, tôi có con cái, tôi rất là bận rộn với việc học tập và tôi không thể dành quá nhiều thời gian và quá lâu để học tiếng Anh. Vậy làm thế nào để tôi có thể nói tốt tiếng Anh trong một thời gian ngắn? Vậy thì trong số chúng ta hôm nay tham gia ở đây, những ai có những câu hỏi như thế này thì hãy giúp em giơ tay lên ạ. Ai luôn luôn đặt ra cho mình và cho người xung quanh những câu hỏi như thế này, chúng ta giúp em giơ tay ạ. Vâng ạ. Em thấy rằng là có rất là nhiều bạn học viên trăn trở, có rất là nhiều phụ huynh cũng trăn trở làm thế nào để giúp con em mình có thể học tốt tiếng Anh, một cái điều mà một cái trăn trở rất là đúng đắn nhưng mà lại khó để tìm ra lời giải, đúng không ạ? Và đó là lý do tại sao mà buổi ngày hôm nay chúng em muốn chia sẻ, bởi vì chúng em muốn giúp cho tất cả các bậc đối tác, các bậc thầy cô, phụ huynh cũng như các bạn học viên biết được cái câu trả lời cho cái sự trăn trở của mình mấy lâu nay. Vậy bí quyết ở đây là gì? Cách thức chúng ta cần phải làm gì để chúng ta có thể giải quyết được những cái vấn đề rất là nhức nhối việc học tiếng Anh này, và để chúng ta có thể lan tỏa giá trị đó đến với rất là nhiều những người xung quanh, để tất cả mọi người đều có thể nói tốt tiếng Anh, để tạo nên một cộng đồng nói tốt tiếng Anh. Vì đó là mục tiêu của FutureLang. Mục tiêu của FutureLang đó là chúng em mong muốn giúp cho 50 triệu người nói tiếng Anh thành thạo. Vâng, và đó là lý do tại sao hôm nay chúng em có sự góp mặt của cô Ria cùng với tất cả mọi người để chúng ta chia sẻ về chủ đề này. Okay, so Ria, so you see that we have a lot of questions regarding the way to learn English, speaking effectively, and to speak English very well. Can you please share with us what is the first secret to speaking English well? Okay, so you've gone through the questions already? Yeah. Okay, so let's go on to the first rule. So the first rule is listen, listen, listen. It's the most important thing, I think, when you're learning English, and I can't stress it enough. So English learners, when you're learning any language, your listening ability will always come first. Your listening ability will always be stronger, and your speaking ability will follow your ability to listen and understand. So this is just like a baby learning their native language. They start by listening for a very, very long time. For the first 12 months of their life, the babies will not say anything at all. Okay, so they are immersed in that language. Okay. This is what we would call a receptive skill. So this always comes before the expressive skills, which would be speaking. So being able to listen and understand, we call a receptive skill, a receptive understanding. If you think of a small baby, you might be able to say, give me your teddy. Where is Teddy? Where's your ball? Where's your cup? And the babies will be able to go to the cup. They might bring you the teddy, but they can't express, they can't say the word teddy just yet, but they understand what teddy is. Okay, Okay, yeah, thank you. Vâng, như cô Ria vừa mới chia sẻ, đây cũng là một điều mà em nhớ là em cũng đã chia sẻ với mọi người trong một cái buổi Zoom mới đây. Đó là mọi người giúp em trả lời một câu hỏi ạ. Bây giờ một bạn rất nhỏ, khoảng tầm 1 tuổi sơ sinh ấy, mới ra đời, người Việt muốn học tiếng Việt, đúng không ạ? Thế thì trong cái năm đầu đời của bạn ấy chủ yếu là sẽ làm gì? Có 2 lựa chọn. Một là bạn ấy sẽ không nói và chủ yếu chỉ nghe thôi. 2 là bạn ấy sẽ vừa nghe vừa nói. Câu trả lời của chúng ta là gì ạ? Mọi người cho em câu trả lời ạ. Chỉ nói, cả nghe cả nói, hay là chỉ nghe thôi ạ? Mọi người chat cho em câu trả lời ạ. Em chắc chắn chúng ta sẽ có câu trả lời là gì ạ? Trong năm đầu đời của một em bé sơ sinh mới đẻ thì bạn ấy chỉ nghe thôi, đúng không ạ? Vậy câu hỏi thứ hai là gì ạ? Khi bạn ấy nghe thì thực ra bạn ấy có học và có hiểu không? Câu trả lời thứ nhất là có. Câu trả lời thứ hai là không. Vâng, em thấy ở đây có rất là nhiều những cái ý kiến của mọi người. Thực ra trong cái quá trình mà em tiếp xúc với các bạn nhỏ học tiếng Anh, em thấy phụ huynh hay có câu hỏi là gì? Sao con chị học mấy buổi rồi mà về vẫn không nói được em nhỉ ạ? Vâng,
Em rất hay nghe được câu hỏi đó. Vậy thì câu trả lời ở đây là gì ạ? Trong quá trình học một ngôn ngữ bất kỳ, việc nghe bao giờ cũng là cái yếu tố đầu tiên. Và thực ra cái quá trình của bạn ấy nghe là một quá trình bạn ấy học thụ động, học một cách tiếp thu. Và khi bạn ấy đủ cái việc là tiếp thu thông qua quá trình nghe đó, bạn ấy có thể hiểu được và có thể học được. Chứ không phải là khi bạn ấy nghe có nghĩa là bạn ấy không học được gì cả, không hiểu được gì cả, đúng không ạ? Vậy em thấy rằng là có thể đâu đó chúng ta chưa hiểu được vấn đề này, nên chúng ta nghĩ rằng là việc nghe không có nghĩa là đã là học được, đã là hiểu được, và chúng ta chưa nhấn mạnh tầm quan trọng của việc nghe. Nhưng thực ra đối với việc học một ngôn ngữ bất kỳ, tiếng Việt hay tiếng Anh, thì nghe là yếu tố căn bản đầu tiên mà chúng ta phải thực hiện trước khi chúng ta đến với một giai đoạn thứ hai, gọi là giai đoạn nói, speaking. Vậy thì nghe có nghĩa là receptive learning, có nghĩa là học một cách tiếp thu, một cách thụ động đã, trước khi mà đến với giai đoạn thứ hai là giai đoạn học một cách chủ động thông qua việc nói. Vậy thì bí quyết đầu tiên để chúng ta học một ngôn ngữ là gì ạ? Cần phải nghe cực kỳ nhiều, cần phải đắm mình trong một môi trường được nghe nói tiếng Anh thường xuyên, đều đặn, hàng ngày và rất là nhiều. Vậy thì em lại có một câu hỏi. Chúng ta là những người học tiếng Anh rất là lâu năm rồi, chúng ta có làm được điều đấy chưa ạ? Chúng ta đã thực hiện được điều đấy chưa ạ? Ai trong số tất cả chúng ta tự tin rằng là mình đã thực hiện được điều đấy ạ? Em nghĩ rằng là con số đó không quá nhiều, bởi vì có thể rằng chúng ta chưa hiểu được tầm quan trọng của việc này. Và hôm nay cái nguyên tắc listen được đặt lên đầu tiên để em muốn nhấn mạnh cùng với Korea, nhấn mạnh với tất cả mọi người là gì ạ? Nghe là yếu tố căn bản để có thể học một ngôn ngữ, và chúng ta phải bắt đầu bằng việc nghe trước khi chúng ta nghĩ đến việc là nói tiếng Anh. Vâng ạ. Okay. Okay. Yes. Let's look at the next slide. Yeah. Okay, so the next step, once the child has listened enough, they've got these receptive learning, they have this receptive understanding. And then they will start to actually form words, okay? And this is what we would say, they are starting to express themselves, they're starting to speak, okay? Yeah. So there's a common misperception, this happens a lot in schools, where the focus is more on reading and writing rather than listening and then later on speaking. Okay, it's not always easy for English learners to be completely immersed in an English speaking environment, but it is actually really, really important. So we should always start with simple listening that matches the beginner level. Okay. Yes. For example, you want to mostly be listening to real English spoken by native speakers from things such as, this is on the last one, from lots of different platforms, lots of different areas online. You just want to be listening to real native speakers, and you don't always get that opportunity from text on a book, unfortunately. Ok, vậy thì như là em vừa có nhấn mạnh là gì ạ? Bước tiếp theo của quá trình chúng ta nghe là chúng ta sẽ làm gì ạ? Sau khi mà một em bé nghe đủ tiếng Việt rồi, bạn ấy sẽ bắt đầu nói, đúng không ạ? Đây là cái điều mà em nghĩ tất cả bậc phụ huynh đều nhìn nhận ra được. Bạn ấy tích lũy đủ từ vựng rồi này, bạn ấy nghe đủ rồi, bạn ấy học đủ rồi, bạn bắt đầu thể hiện cái điều đó ra bằng cách bạn ấy nói ra. Thì quá trình nói ấy được gọi là expressive learning, có nghĩa là học bằng cách thể hiện điều đó ra thay vì là chỉ nghe thụ động như trước đây. Và điều này thì nó sẽ thực ra thì cái rào cản của việc là chúng ta trước giờ mà chúng ta chưa có thể là học tiếng Anh đúng là bởi vì là gì ạ? Thường thì chúng ta lại tiếp cận tiếng Anh theo hướng là chúng ta đọc và viết nhiều hơn là nghe. Mọi người có thấy thế không ạ? Mọi người có công nhận với em điều này không ạ? Chúng ta thường tiếp cận tiếng Anh nhiều bằng cách là chúng ta đọc một quyển sách này, chúng ta viết nó ra này, chúng ta ngồi viết rất là nhiều, cố gắng nhớ rất là nhiều, nhưng thực tế chúng ta lại không quan trọng cái việc nghe nói. Nhưng bản chất của việc học ngôn ngữ lại xuất phát từ việc nghe và sau đó mới đến việc nói, giống như một em bé học tiếng Việt vậy. Khi chúng ta nghe đủ rồi, khi bạn ấy nghe đủ rồi, khi mà chúng ta hỏi thế con gấu ở đâu, lúc đó thay vì bạn ấy chỉ biết cách là ra để lấy con gấu cho chúng ta thì bạn ấy có thể nói được luôn.
là con gấu ở trên bàn và bạn ấy ra để bạn lấy con gấu của chúng ta. Có nghĩa rằng cái quá trình học ngôn ngữ nó cần phải trải qua giai đoạn nghe, sau đó mới đến nói như thế ạ. Và một cái rào cản nữa mà em nghĩ rằng là một cái rào cản mà nó mang tính khách quan mà chúng ta gặp phải là gì ạ? Chúng ta rất hiếm để có được một cái môi trường mà trong đấy chúng ta chỉ có thể nghe và nói tiếng Anh mà lại không phải là tiếng Việt. Mọi người công nhận không ạ? Chúng ta học ở trường hay là chúng ta học ở đâu thì khi về nhà, thường cái thời lượng hầu hết thời gian mà chúng ta dành lại là để nói tiếng Việt và nghe tiếng Việt, chứ không phải là để nói tiếng Anh và nghe tiếng Anh, đúng không ạ? Mọi người công nhận không ạ? Thế thì khi mà cái thời lượng chúng ta dành không đủ ạ, chúng ta không được nhúng mình ở trong cái môi trường nghe nói tiếng Anh á, thì chúng ta sẽ không hình thành được cái thói quen và cái phản xạ nghe nói tiếng Anh. Đó là một rào cản đó. Cái rào cản này chúng ta cần phải tìm cách giải quyết nếu như chúng ta muốn học tiếng Anh, nói tiếng Anh tốt. Một rào cản thứ hai là gì ạ? Thường thì khi chúng ta nghe tiếng Anh đó, chúng ta có thể nghe trên sách, trên đĩa hay là ở đâu đó trên phim, trên đài, trên báo, nhưng mà chúng ta lại thường nghe những từ tiếng Anh mà nó không đủ đơn giản để chúng ta hiểu, và chúng ta cảm thấy rất là khó, rất là nản, và chúng ta cuối cùng là bỏ cuộc. Vậy thì đó là rào cản thứ hai. Và làm thế nào để chúng ta vượt qua được rào cản này để chúng ta có thể tiếp cận tiếng Anh như là một ngôn ngữ, như là một thứ tiếng bản xứ, để chúng ta có thể học tiếng Anh như một người bản xứ học, thì sau đây sẽ là cái phương pháp để chúng ta có thể làm điều đó. Ok, yeah. Okay, so what can we do to help learners overcome these challenges? Okay, how can we help a learner immerse themselves in an English-speaking setting? So what I would suggest is to do lots of regular listening on a daily basis, just 15 to 20 minutes at a time, but maybe 3 to 4 times a day. Okay, and this would mean that learners are in an environment where they can listen to spoken English by real native speakers. So they're hearing English in a more natural flow, they're being immersed in a natural way, and it gives them a lot more opportunity to just hear English being spoken in a kind of a more applicable manner. Okay, so where can we go to find these native speakers, to find these English listening? So there are various online platforms. We can look at movies, we can look at websites, the news, various podcasts. These are really good for helping you immerse yourselves in an English environment. But there are weaknesses. They lack curriculum. They don't have a clear directive. Sometimes students will just go off and lose themselves a little bit. So things like online English learning applications can meet a lot more of the needs. These have unlimited access. They're a little bit more directed. They have a curriculum to follow. And I think it's the unlimited access that is the most important here. And it will direct their learning and make it more applicable to real life situations. Yes, okay, thank you. Vậy thì chúng ta sẽ giải quyết việc này bằng cách nào ạ? Đầu tiên em xin nhấn mạnh là gì ạ? Chúng ta cần phải có một thói quen học tiếng Anh, nghe tiếng Anh đều đặn mỗi ngày. Em nhấn mạnh sự đều đặn bởi vì ngôn ngữ là chúng ta cần phải đều đặn. Nếu như chúng ta chỉ cần giãn cái thời gian, cái tần suất sử dụng ngôn ngữ ra là chúng ta đã đánh mất ngôn ngữ đó rồi. Đó là điều chắc chắn ạ. Nên chúng ta cố gắng làm sao một ngày sẽ cần phải nghe tiếng Anh ít nhất là 3 đến 4 lần và mỗi lần từ 15 đến 20 phút. Có nghĩa là một ngày chúng ta phải nghe tiếng Anh cả đến 1 tiếng ạ. Có thể mọi người sẽ nói là gì mà nhiều thế, đúng không ạ? Nhưng sau buổi ngày hôm nay là ngày mùng 6 tháng 7. Sau buổi ngày hôm nay, nếu như bất kỳ bạn học viên nào hay là bất kỳ anh chị nào tham gia trong buổi ngày hôm nay chỉ cần áp dụng phương pháp này trong 1 tuần thôi, thì 1 tuần sau chúng ta sẽ thấy rằng mình có một sự thay đổi cực kỳ lớn về cái khả năng nghe hiểu tiếng Anh và nói tiếng Anh. Đó là điều em có thể đảm bảo chắc chắn. Bởi vì khi mọi người hình thành một thói quen nghe nói tiếng Anh, nghe và nói tiếng Anh hàng ngày, tự dưng phản xạ nghe nói tiếng Anh của chúng ta sẽ tốt lên rất nhiều. Và cái thứ hai là gì ạ? Chúng ta cần phải có một cái môi trường để chúng ta được nghe nói tiếng Anh từ những cái người bản xứ, có nghĩa là từ tiếng Anh chuẩn ạ. Cái việc này cực kỳ quan trọng. Vì sao ạ? Nếu như giả dụ em có một cái hoàn cảnh như này, chúng ta có thể có được 10 đến 15 phút nghe từ tiếng Anh chuẩn,
Nhưng mà khoảng tầm 2-3 tiếng sau chúng ta lại nghe tiếng Anh nhưng mà lại không chuẩn. Vậy thì tất cả những công sức mà chúng ta đã nghe tiếng Anh chuẩn từ đầu sẽ coi như mất hết, bởi vì chúng ta sẽ bị ảnh hưởng bởi thứ tiếng Anh không chuẩn. Vậy thì học tiếng Anh chuẩn bản xứ là một cái nguyên tắc mà chúng ta cần phải đảm bảo, để chúng ta đảm bảo rằng chúng ta nghe hiểu tiếng Anh tốt và nói tiếng Anh tốt. Và chúng ta có hai cái nơi mà chúng ta có thể tìm kiếm cái nguồn để chúng ta có thể nghe được. Vì em nghĩ tất cả mọi người sẽ hỏi là vậy làm thế nào để tìm một cái nơi mà tôi có thể nghe tiếng Anh tốt, đúng không ạ? Tôi có thể nghe tiếng Anh hàng ngày đều đặn, tìm ở đâu ra? Vậy em có thể đề xuất một cái cách thứ nhất là gì ạ? Chúng ta học tiếng Anh qua phim ảnh, qua tin tức dưới dạng là audio, qua các cái bản podcast, bản tin thời sự. Tuy nhiên, điều này có một cái nhược điểm là gì ạ? Thứ nhất là gì ạ? Tất cả những cái bộ phim hay cái bản tin đó đều không có một cái khung chương trình gì để chúng ta có thể học theo một lộ trình cả. Và nhược điểm thứ hai là gì? Có thể những bản tin này quá khó để chúng ta hiểu. Vậy thì điều thứ hai mà chúng ta có thể làm là gì ạ? Chúng ta hãy học thật là đều đặn trên một chương trình, mà ở trong cái chương trình đó chúng ta được nghe, được luyện nghe rất nhiều, một ngày cả 1 đến 2 tiếng cũng được. Và chúng ta thấy rằng là điều đó rất hữu ích, bởi vì chương trình đó đã được phát triển theo một khung đào tạo phù hợp với trình độ của học viên và phù hợp với sự tiến bộ của học viên rồi, và chúng ta sẽ không phải ngại cái chuyện là chúng ta không hiểu, hay là chúng ta nản, hay chúng ta không học được gì hữu ích nữa. Vâng, đó là cái cách mà chúng ta có thể giải quyết được vấn đề đầu tiên. Đó là làm thế nào để tôi có thể nghe tiếng Anh đều đặn, thường xuyên mỗi ngày, để từ đó tôi tăng cái khả năng nghe hiểu tiếng Anh và hỗ trợ khả năng nói tiếng Anh của mình. Và đó là cái quy tắc đầu tiên, nghe và nghe. Và em hy vọng rằng là qua cái đoạn chia sẻ rất là dài vừa rồi thì tất cả chúng ta đều nắm được quy tắc đầu tiên này, và đây là quy tắc quan trọng nhất. Tất cả mọi người sẽ chú ý cho em, đây là quy tắc mà chúng ta cần phải nhớ và là quy tắc quan trọng nhất. Thì nếu như ai đồng tình nhớ được quy tắc đó giúp em thì em sẽ xin phép là chuyển sang quy tắc thứ hai ạ. Vâng, tất cả mọi người giúp em ạ. Em nghĩ rằng là chúng ta đã hiểu rất là rõ tầm quan trọng của việc nghe rồi, và chúng ta sẽ luyện làm thế nào để mình phải có thói quen nghe tiếng Anh hàng ngày giống như mình nghe tiếng Việt hàng ngày vậy. Vâng, em cảm ơn mọi người. Okay, so we now with the second rule. Yes, just share with everyone. Yeah. So rule 2 is with regards to repetition. We don't just mean core repetition. So I say duck, you say duck. It doesn't mean like that. This type of repetition is to help with deep learning. So to really get that English in our students' brains and help them remember it. So again, just like we learn our native language, like you learned Vietnamese, like I learned English when I was a baby, we're exposed to the same words and sentences again and again. Okay, they're often in different settings, but we hear them in lots of different scenarios, these same sentences, these same structures over and over, okay? And this is the repetition that we need to learn deeply, and for English thinking and English speaking, so expressing, to become unconscious. You just do it naturally. Okay, so the problem that happens in schools sometimes is that learners have a limited chance to repeat the English language that they have learned within a classroom context. It's just one context all the time. They're in the classroom. It's the same kind of repeat and say. There's not enough opportunity for learners to repeat the language in a functional way and manage their own learning. It can start to become a bit boring and sterile. Yeah, okay. Mọi người ơi, có một cái nguyên tắc thứ hai này em nghĩ rằng không hề xa lạ với chúng ta, đúng không ạ? Mọi người có ai thấy nguyên tắc này rất là quen thuộc không ạ? Nếu ai thấy nguyên tắc này quen thuộc, chúng ta giơ tay giúp em ạ. Chúng ta có thấy nguyên tắc thứ hai này cực kỳ quen thuộc không ạ? Và nguyên tắc thứ hai này mọi người hiểu như thế nào ạ? Vâng, đây là một nguyên tắc không thể thiếu trong việc học một ngôn ngữ. Em xin giải thích như thế này ạ. Ví dụ, hàng ngày khi mà chúng ta có một bạn nhỏ bắt đầu học tiếng Việt, có phải rằng bạn ấy luôn luôn nghe đi nghe lại những từ và câu giống nhau, đúng không ạ? Bố mẹ ông bà này, đúng không ạ? Ăn cơm này, uống nước này, đúng không ạ? Và ngày nào bạn ấy cũng được nghe đi nghe lại như thế. Thế thì khi mà bạn ấy cứ được lặp đi lặp lại
cùng các cái từ vựng và mẫu câu giống nhau thì điều gì xảy ra? Đó là bạn ấy sẽ nắm bắt được từ và mẫu câu đó mà không cần phải nỗ lực ghi nhớ hay là học tập gì cả. Mọi người công nhận với em không ạ? Nếu ai công nhận thì comment là có giúp em ạ. Có công nhận với em điều này không ạ? Chúng ta phải thực sự thừa nhận điều này thì chúng ta mới có thể nhớ, hiểu và áp dụng được điều này, đúng không ạ? Đó. Vậy thì đây là một nguyên tắc vàng trong việc là học ngôn ngữ. Chúng ta cần phải được tiếp xúc với ngôn ngữ đó, lặp đi lặp lại với tần suất rất nhiều lần thì chúng ta mới có thể nắm bắt được ngôn ngữ đó. Và đây chính là quy tắc mà chúng ta luôn luôn được biết đến với cái tên gọi là lặp lại hoặc là ám thị ngôn ngữ. Và đây là nguyên tắc để chúng ta học bất cứ một ngôn ngữ nào, không chỉ có tiếng Việt và tiếng Anh. Nhưng mà rào cản của chúng ta là gì ạ? Rào cản của chúng ta là nếu như các bạn đến trường, thời lượng học ở trường quá hạn chế để chúng ta có thể được lặp đi lặp lại bất cứ cái gì mà chúng ta học, đúng không ạ? Do thời lượng hạn chế. Hoặc là gì ạ? Nếu các bạn về nhà tự ngồi đọc sách thì đôi khi các bạn cảm thấy là đọc đi đọc lại chán thế, mình không muốn đọc nữa. Vậy thì dù chúng ta có thể hiểu được tầm quan trọng của việc lặp lại, nhưng cũng không có nghĩa là chúng ta có thể làm được điều đó một cách dễ dàng. Vậy chúng ta cần phải tìm ra một giải pháp để chúng ta có thể đảm bảo tính lặp lại đây. Bởi vì khi mà chúng ta lặp lại đủ, chúng ta sẽ hình thành một cái thói quen sử dụng ngôn ngữ đó, và ngôn ngữ đó sẽ ăn sâu vào tiềm thức của chúng ta và chúng ta không bao giờ có thể quên được. Giống như bây giờ chúng ta không quên được tiếng Việt đấy, thì tiếng Anh cũng như vậy. Và chúng ta cần phải thực hiện được quy tắc thứ hai, đó là lặp lại. Lặp lại. Vâng. Vậy thì chúng ta phải làm gì để có thể học tiếng Anh theo cái phương pháp, theo cái quy tắc là lặp lại này? Sau đây thì em sẽ xin mời cô Ria tiếp tục chia sẻ. Okay, thank you. So what can we do to help overcome this situation? We want to design the lessons in a repetitive pattern. So when I say repetitive, we want to look at the same language structures, the same sentences, but in different kind of scenarios each time. So the language structures maybe don't change, but the way you learn't them, or the kind of material or listening or speaking that you're observing to learn them will change slightly. Okay, so it becomes much more interesting and it stays fresh to learners as they're going through these things. Where can we go to find this? Online platforms are really good. Again, movies, news, podcasts, all really good for immersing yourself and being able to use this repetition pattern to help really get that English in your brain. Again, we've spoken about before, they do have some issues. There's no direct kind of curriculum if you're just sort of freely going through the internet. So again, online English applications can really, really help to apply the repetition method. They give learners unlimited access. And it means that they can just see these same structures being built upon and used in very different ways in different scenarios. But all the scenarios will be very applicable to real life. So it just makes the learning functional. It gives it a purpose. Yeah, okay, thank you. Vậy thì điều mà chúng ta có thể làm để giúp tất cả các cái học viên học tiếng Anh có thể nói tiếng Anh tốt là gì ạ? Chúng ta lan tỏa, như em có nói lúc đầu ạ, chúng ta hãy lan tỏa những giá trị liên quan đến một cái chương trình tiếng Anh mà có thể đảm bảo được tính lặp lại này. Và một điểm khác biệt mà em thấy là FutureLang cực kỳ độc đáo so với tất cả những chương trình còn lại. Thậm chí mọi người có hỏi tại sao lại như vậy? Chắc chắn là các quý vị thầy cô cũng đã từng nghe những câu hỏi của học viên, của bạn bè, người thân. Tại sao mà chị thấy cứ lặp đi lặp lại như thế? Tại sao lại như thế ạ? Bởi vì đó là nguyên tắc vàng của việc học ngôn ngữ. Và trong tất cả những chương trình hiện tại đang đào tạo tiếng Anh, theo như em được biết, thì ở Việt Nam chưa có một chương trình nào lại nhấn mạnh cái tính lặp lại và cần thiết của việc lặp lại này như chương trình mà chúng ta đang lan tỏa ở FutureLang. Và điều này đảm bảo là gì ạ? Thứ nhất là học viên được tiếp xúc với việc lặp đi lặp lại kiến thức, nhưng theo một cái cách, trong những cái bối cảnh, những cái tình huống khác đi, theo những cách thức khác đi, và khiến học viên không bị chán. Đó là điều rất là quan trọng. Bởi vì nếu như chúng ta lặp lại
mà cứ lặp lại y nguyên như thế trong một bối cảnh như thế mãi, người học sẽ bị chán, và tâm lý chán này sẽ khiến họ không tiếp thu được ngôn ngữ nữa. Nên để mà các bạn học lặp lại thì chúng ta cũng cần phải thiết kế các cái chương trình, các cái bài giảng làm sao để việc lặp lại đó có ý nghĩa, thú vị và cuốn hút các bạn đó. Và đó sẽ là một chương trình đảm bảo rằng các bạn học tiếng Anh cực kỳ hiệu quả, mang lại kết quả cực kỳ nhanh chóng. Và nguyên tắc thứ hai là nguyên tắc lặp lại, là nguyên tắc ám thị ngôn ngữ. Em xin nhấn mạnh rằng đây là một nguyên tắc chúng ta cần phải nhớ, vì đây là nguyên tắc thứ hai trong việc là làm thế nào để chúng ta học tiếng Anh, nói tiếng Anh tốt. Vâng, sau đây thì em sẽ xin chuyển sang nguyên tắc thứ ba. Okay. Okay, so this leads us really nicely into rule number 3, which is all about learning phrases and sentences, not single words. Okay, so we want to have, like we said, lots of exposure to different scenarios using these sentences. So by learning phrases and sentences, the grammar is acquired more naturally. When you're a baby, you learn prepositions like in, on, under. You learn that something has maybe happened in the past, in the present, or in the future, not because your parents told you the grammatical rules when you were 1 year old. They just come naturally. So, for example, I like playing football. Teach that whole sentence, teach that whole phrase, okay? Even if the student maybe doesn't like playing football, the word football, that's the sport, that's the topic. It can easily be replaced later with basketball, with tennis. Maybe they like swimming. I like playing swimming. They don't necessarily know the grammatical rules, but they'll be able to hear what they say and realize that's not quite right. Okay, this helps speaking become a lot more natural and fluent. It makes the review of what the students say more automatic. They're not translating before they speak a sentence. It's just, yeah, it makes it a lot more natural. And like I say, they're a lot more able to hear when they say things incorrectly. So if we go back to the sentence, I like playing football, we can change the sport, the topic. We can we have a little girl who hates playing football. She doesn't like playing football. Okay, I like playing football. She's going to say that and hear something's not quite right and start bringing in learning from other aspects. Okay, so how do I make this sentence appropriate to me? I don't like playing football, or I like playing tennis. Okay, so this will help overcome issues such as hindrances, like the learners have a habit of learning individual words. They have these huge vocabulary lists. I've seen it in secondary schools, and the translations next to every single word. It's not really useful. It's not applicable to real life English and actually learning to speak with a natural intonation. So it is much better for learners to have context and to learn phrases and sentences. Maybe the context will change later. Maybe the tense will change later. Maybe the subject will change later. Maybe the positive I like becomes a negative I don't like. But they are starting to think in English. That is the main point. We want them to think in English first, not think in Vietnamese and then translate every single word so they can speak an English sentence. Yeah, okay, thank you. Vậy thì mọi người ơi, bí quyết thứ 3. Đây là một bí quyết mà giải quyết, em nghĩ rằng là vấn đề của rất là nhiều bạn học viên đang gặp phải là gì? Tại sao mà mình nghĩ mãi không ra là mình phải nói câu này như thế nào nhỉ? Mọi người có thể giúp em là giơ tay xem là bạn học viên nào thường hay hỏi câu đó không ạ? Tại sao mà mình nghĩ mãi không ra là phải nói câu này như nào nhỉ? Dùng cái từ gì nhỉ? Chia động từ ra sao ạ? Mọi người có hay hỏi mình câu đó không ạ? Có hay tự hỏi mình, hỏi giáo viên của mình câu đó không ạ? Em thấy rằng là đây là một câu hỏi mà được lặp đi lặp lại rất là nhiều lần. Vậy lý do là gì ạ? Bởi vì một thói quen mà chúng ta tưởng rằng là đúng, nhưng thực ra lại chưa đúng lắm. Là gì ạ? Chúng ta thường học tiếng Anh bằng cách là học từ đơn lẻ và cố gắng để dịch nghĩa từng từ ra. Đó là một thói quen mà sẽ khiến cho chúng ta tự tạo cho mình một rào cản trong việc nói câu tiếng Anh là gì ạ? Bởi vì khi mà chúng ta nói câu á, chúng ta phải mất rất nhiều thời gian để lắp ghép từng từ vào một câu.
và khiến cho chúng ta nói tiếng Anh không thể trôi chảy được. Đấy là rào cản thứ nhất ạ. Rào cản thứ hai là gì ạ? Chúng ta mà cố gắng lắp từng từ vào thành một câu để có nghĩa, đôi khi chúng ta quên mất cái việc phải chia động từ cho đúng này, chia thì của động từ cho đúng này, hoặc là gì ạ? Chúng ta rất là chậm trong việc hiểu người khác đang nói gì, bởi vì đây là thói quen mà cản trở chúng ta trong việc nghe hiểu câu tiếng Anh và nói một câu tiếng Anh trôi chảy. Đó, thực sự đây là một cái yếu tố rất là quan trọng mà chúng ta thường sẽ không để ý đến, nhưng lại có một cái tầm quan trọng quyết định cái việc là chúng ta có thể nói tốt tiếng Anh hay không. Em ví dụ như thế này, chúng ta có một câu là gì ạ? I like playing football. Tôi thích gì ạ? Chơi bóng đá, đúng không ạ? Thay vì học từng cái từ đơn lẻ, I có nghĩa là tôi, like là thích, rồi play là chơi, football là bóng đá. Xong rồi chúng ta học mẫu câu là gì ạ? Like cộng với verb in là thích làm gì đó, đúng không ạ? Chúng ta phải nhớ như thế đó. Và sau đấy thì khi mà chúng ta muốn nói một câu này, chúng ta phải nghĩ và lắp ghép các từ vào một câu, chia động từ verb in sau từ like, đúng không ạ? Và để chúng ta có thể tạo thành một câu như thế, chúng ta sẽ mất thời gian dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh, đúng không ạ? Vậy thì thay vì cách học truyền thống như thế, chúng ta sẽ bắt đầu một cách học mới là gì ạ? Chúng ta học câu luôn, chúng ta không học từ nữa. Chúng ta học là gì? I like playing football. Tôi thích chơi bóng đá. Vậy nếu tôi không thích chơi bóng đá thì sao ạ? Tôi thích chơi môn khác. Môn khác là gì? Chúng ta có tennis, chúng ta có basketball, chúng ta có rất là nhiều những môn khác. Chúng ta chỉ cần thay vào từ đó vào trong câu thôi là tự dưng chúng ta nói được những câu khác. Rất nhanh chóng, rất dễ dàng, rất dễ nhớ, và chúng ta không phải cố gắng nhớ quá nhiều những từ đơn lẻ. Chúng ta chỉ cần nhớ câu trong bối cảnh thôi là chúng ta có thể thay thế khi cần thiết, thay thế chủ ngữ, thay thế tân ngữ, và chúng ta có thể nói được những câu khác. Hoặc là chúng ta có thể dùng là don't để chúng ta phủ định điều này rất dễ dàng mà không cần phải nhớ quá nhiều những từ đơn lẻ và những quy tắc, những công thức. Vậy thì chúng ta cần phải học tiếng Anh bằng cách học cụm từ và học câu thay vì học từ đơn, và điều này sẽ khiến cho việc chúng ta nói tiếng Anh trôi chảy hơn rất là nhiều, cực kỳ nhiều. Và đây cũng là một thói quen mà chúng ta nên rèn luyện sớm nhất có thể để chúng ta cảm thấy cái sự tiến bộ vượt trội của mình qua mỗi ngày mà chúng ta học tiếng Anh. Vậy thì cái rào cản ở đây là gì ạ? Một cái thói quen quá lâu đời của chúng ta rồi. Chúng ta học ở trường hay ở nhà, chúng ta cũng thường có thói quen là viết từ ra vở và viết nghĩa tiếng Việt bên cạnh. Hoặc là gì ạ? Nếu như chúng ta muốn học được câu mà chúng ta nhớ cái câu đó thì chúng ta cần phải có bối cảnh để học ạ. Chúng ta cần phải bối cảnh giao tiếp cụ thể để mình biết là cái câu đấy dùng như thế nào. Còn nếu như chúng ta chỉ học cái câu đó trên giấy thôi, đôi khi chúng ta không thể nắm bắt được cái cách sử dụng của nó. Vậy thì rào cản thứ hai là chúng ta cần phải có bối cảnh để học điều đó. Học từ, chúng ta bỏ qua một bên, không học từ nữa, chúng ta học cụm từ, chúng ta học câu. Vậy làm thế nào để chúng ta thực hiện được nguyên tắc thứ ba này? Thì sau đây em xin phép lại mời Korea chia sẻ tiếp. Okay. Thank you. So what can we do to help our students with this? So we want to design the lessons in a way of teaching phrases and sentence. Okay, this really helps the learners put it into context rather than learning just lists and lists of words. Okay, the best place to go for these are English speaking clubs. Very difficult to set up, especially in the current climate with COVID situations. Yeah, it's not always possible. Again, movies, stories with specific context can be useful, but again, it's a lacking of a proper curriculum. They're lacking directive for the students. So I would say that the best option would be online learning applications that provide context-based lessons. So for example, FutureLang, you will always be learning phrases from the very beginning. You are hearing native speakers conversing with each other using real, useful sentences, phrases, and the students will start to learn these whole sentences, not just the individual words. And it just becomes a lot more easier to apply that to a general setting and start generalizing it to other sentences, to other scenarios, to other English activities that you might be involved in. Yeah. Ở đây em có một cái phần giải đáp rất là nhiều câu hỏi của các bậc phụ huynh đã từng gửi đến cho FutureLang là gì ạ? Tại sao chương trình thần đồng tiếng Anh dành cho các bạn nhỏ mới các cái bài học đầu mà tại sao các bạn ấy lại được học nhiều từ, nhiều câu thế? Các bạn ấy có nhớ được không ạ? Thì theo mọi người các bạn có nhớ được không ạ? Và tại sao các bạn lại cần phải học như thế ạ?
Bởi vì là nếu các bạn chỉ học từ thôi, các bạn sẽ rất khó khăn trong việc áp dụng từ đó vào mẫu câu. Đó là lý do tại sao dành cho các bạn rất là nhỏ, kể cả khi các bạn 5-6 tuổi, thì chương trình của chúng em vẫn thiết kế dưới dạng bài hội thoại có cụm từ, có mẫu câu. Bởi vì đó là nguyên tắc vàng của việc giúp các bạn có thể nghe hiểu tiếng Anh, nói tốt tiếng Anh. Đó. Vậy thì một chương trình tiếng Anh mà muốn giải quyết được cái vấn đề này của học viên thì học viên sẽ cần phải tiếp cận đến một chương trình tiếng Anh mà giảng dạy tiếng Anh bằng phương pháp là dạy cụm từ, dạy câu thay vì dạy từ đơn lẻ. Và quan trọng hơn nữa đó là học viên cần phải học từ và câu đó, học câu, học cụm đó trong một bối cảnh giao tiếp cụ thể. Vậy thì thế nào là bối cảnh giao tiếp cụ thể ạ? Ví dụ như chúng ta học nói về gia đình, khi chúng ta đứng cạnh các thành viên trong gia đình mình và nói về từng thành viên đó, đây là bố tôi, đây là mẹ tôi, thì đó gọi là bối cảnh giao tiếp cụ thể. Và chương trình cần phải đảm bảo được điều đó thì người học mới có thể học được từ và học được cụm từ và mẫu câu được, chứ không phải là học trên giấy, trên sách. Thế nhưng mà cái cơ hội đó thì không có nhiều ạ. Bởi vì nếu chúng ta có đến tham gia các câu lạc bộ tiếng Anh thì chúng ta cũng rất là khó để set up được để tạo ra một cái môi trường, một cái bối cảnh cụ thể như thế, đúng không ạ? Hai, chúng ta xem phim, đọc truyện ấy, thì cũng có thể gặp được bối cảnh cụ thể nhưng chúng ta thường sẽ không hiểu được hết. Vậy làm thế nào ạ? Chúng ta lại có một cái chương trình để có thể tạo ra điều đó. Và Korea cũng vừa có chia sẻ, bản thân em và đội ngũ làm chương trình cũng rất là tâm đắc với việc là phụ huynh cảm nhận được sự tiến bộ của các con sau khi tham gia chương trình mà học thông qua việc học cụm từ, học câu thay vì là chỉ học từ đơn lẻ. Và đây là một nguyên tắc mà em mong mọi người cũng nhớ và hoàn toàn tự tin khi mà kể cả những cái bài đầu mình cần phải học rất nhiều cụm từ, rất là nhiều câu, mình vẫn hoàn toàn có thể hiểu được bởi vì mình được học trong bối cảnh. Và mình chắc chắn sẽ có cái khả năng nghe, nói tiếng Anh tiến bộ cực kỳ nhanh chóng. Và sau đây thì em sẽ xin mời Korea chia sẻ cái quy tắc, cái nguyên tắc thứ tư. Okay. Okay, so this leads us in really nicely to rule number 4, which is don't just focus on grammar rules. The same as learning long lists of vocabulary words that are just translated. It's a similar principle. It can actually hamper the fluency of speaking a language when you're only focusing on grammar rules. So imagine you want to say a sentence. How long would it take you to remember the exact grammatical rules of that sentence? You've got to think, am I speaking in past tense, present, perfect continuous? Is the activity happening now? Which grammar do I need to use? I mean, just saying all that has taken a few seconds. So your English is not going to be coming naturally. And the biggest problem is that the students are not thinking in English. They're thinking in Vietnamese or whatever their native language is, and then translating that all before it comes out of their mouth. And it just takes too long and really breaks up the flow. So the idea of this, using phrases and not words and not focusing too much on grammar rules, is to get people really, your students, thinking in English first. So as we said before, the acquisition of language, it starts with receptive, lots of listening, and then the expressive, they will start to speak. And then the generalizing will be putting that sentence into lots of different scenarios, and making it in context, so it's real life situation. Yes. Vậy thì một cái nguyên tắc này em có thể nghĩ rằng là mọi người nghĩ rằng là liệu nó có sai không ạ? Theo mọi người thì nguyên tắc này có sai không ạ? Đó là gì ạ? Em có một cái câu hỏi thôi, em mong tất cả mọi người có thể trả lời em. Nếu bây giờ em yêu cầu chúng ta là những người mà không chuyên về dạy ngữ pháp ấy ạ, tiếng Việt đấy ạ, mà em yêu cầu mọi người dạy ngữ pháp tiếng Việt cho một bạn nhỏ người nước ngoài, mọi người có cảm thấy là mình dạy được không ạ? Mọi người có thấy là mình sẽ có thể dạy được ngữ pháp tiếng Việt cho một bạn nhỏ người nước ngoài mà dạy rất là tốt và rất hiểu về ngữ pháp tiếng Việt không ạ? Em nghĩ rằng câu trả lời hầu như sẽ là không. Bởi vì sao ạ? Bởi vì là chúng ta nói tiếng Việt theo một cách cực kỳ là tự nhiên, không nghĩ đến việc là tại sao chỗ này mình lại dùng ngữ pháp này, tại sao chỗ này mình lại phải nói từ này như thế này, mà tại sao chúng ta lại nói đúng 100% ạ? Bởi vì chúng ta học nó, học ngữ pháp đó cực kỳ tự nhiên, chứ chúng ta không cố để nhớ nguyên tắc. Đó là lý do tại sao mà chúng ta học vừa tự nhiên mà chúng ta nói lại vừa trôi chảy. Đúng không? Còn nếu chúng ta cố nhớ nguyên tắc thì chúng ta sẽ không thể nói trôi chảy được, bởi vì cái quá trình này chúng ta dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh lắp ghép vào thành một câu theo đúng ngữ pháp, theo đúng quy tắc,
chắc chắn sẽ tốn của chúng ta ít nhất là 4 đến 5 giây và khiến cho quá trình nói của chúng ta cứ cảm thấy ngấp nga ngấp ngứ. Mình tại sao nói ra câu tiếng Anh này khó khăn như vậy, đúng không ạ? Nhưng chúng ta nói tiếng Việt lại không hề khó khăn. Mà tại sao chúng ta lại học được tiếng Việt như vậy? Bởi vì chúng ta đã được học ngữ pháp tiếng Việt trong bối cảnh cụ thể, khiến cho việc học của chúng ta không cần phải có quá nhiều nguyên tắc, không cần phải ghi nhớ quá nhiều, nhưng chúng ta vẫn có thể sử dụng ngữ pháp tiếng Việt rất là chuẩn. Vậy nếu chúng ta muốn sử dụng mẫu câu ngữ pháp tiếng Anh cũng như vậy, chúng ta đừng quá đặt nặng vào việc học nguyên tắc, mà chúng ta hãy thực tế áp dụng cái mẫu câu đó, cái ngữ pháp đó vào giao tiếp đi ạ. Thì tự dưng chúng ta sẽ chiếm hữu được nó mà không cần phải ghi nhớ quá nhiều. Và khi chúng ta bỏ qua được quá trình chúng ta nghĩ bằng tiếng Việt mà chúng ta nghĩ bằng tiếng Anh ấy, thì chúng ta đã bỏ qua được 4 đến 5 giây dịch ở giữa trong việc là dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Và tự dưng chúng ta nói tiếng Anh rất trôi chảy, giống như là chúng ta nói tiếng Việt vậy. Đây là nguyên tắc cực kỳ quan trọng mà mọi người ghi nhớ giúp em. Có vẻ như nó không hợp lý nhưng thực sự nó rất cần thiết. Vậy thì rào cản của chúng ta là gì ạ? Thường khi chúng ta học ngữ pháp ở trung tâm hay ở trường ạ, chúng ta ít có một cái bối cảnh để mình tưởng tượng ra là lúc nào dùng cái câu này, đúng không ạ? Ví dụ lúc nào thì dùng hiện tại hoàn thành nhỉ? Lúc trong cái bối cảnh gì chúng ta nói câu này? Bạn đã ăn cơm chưa trong bối cảnh gì, đúng không ạ? Hay là lúc nào thì dùng hiện tại tiếp diễn nhỉ? Tôi cảm thấy rất là phức tạp, tôi cố nhớ các cái thì này. Để lúc mà tôi phải nói một câu tôi mới bắt đầu đi suy luận xem là cái bối cảnh này dùng cái thì gì để mà chia được động từ ra để mà nói được câu này, rất là mất thời gian, đúng không ạ? Vậy chúng ta hãy cố gắng làm thế nào để học tiếng Anh, học ngữ pháp, học mẫu câu trong bối cảnh cụ thể, để chúng ta chỉ cần nghe, bắt chước, áp dụng thôi. Chúng ta không cần phải cố ghi nhớ quy tắc nữa. Thì đó là cái quy tắc, đấy là cái bí quyết thứ tư mà chúng ta cần hướng đến. Và sau đây thì chúng ta sẽ cũng lại xem là làm thế nào để chúng ta có thể nắm bắt được ngữ pháp mà không phải mệt mỏi như từ trước đến giờ chúng ta phải làm, mà cuối cùng chúng ta vẫn không nói được trôi chảy nữa. Okay. Okay, so what can we do? How can we overcome this? We want to learn grammar and sentence structures in context. We want them to make them applicable to real life. So our students want to use them. They're actually going to be useful for them. Okay, so then the grammar will just come easily. It will come naturally. You're already thinking in English. We don't want to necessarily create, with our English learners, we want them to be English thinkers. Okay. We want the review to become automatic. Like I said, you're not translating as you go through. This happens naturally. If they're learning all these different sentences in various different real life contexts, it just happens naturally with very little effort. You can go to movies, stories with specific context. Again, these lack curriculum. What you will find with an online learning application with something like FutureLang is that they are providing context-based lessons. You're hearing English speakers conversing in lots of different settings. You're hearing these grammatical rules change, obviously, depending on the ability of the learner. And they just become immersed in that English language. They become immersed in that grammar without actually having to consciously think about it all the time. It's the idea of what I would say is like I've seen it with students in comprehensive. They do this kind of like backward chain of thought where they want to answer a question. I can see them, they're mouthing in Vietnamese. They're going, okay, so how do I translate that into English? And then they say the sentence. We want to do it forward chaining. We want them to think. So I ask them a question. I don't know, what's the weather like today? We want them to start thinking in English, even if they can only remember certain words. Okay, they're looking out the window, sunny. So how do I put this? I don't want them to think in Vietnamese. We want the review, the English, to just come naturally. We want them to think of the answer in English, not in Vietnamese and then translate it. Yeah, thank you. Korea vừa có một lời khuyên cho tất cả chúng ta. Em mong mọi người sẽ ghi nhớ là gì ạ? Chúng ta sẽ cùng quyết tâm kể từ ngày hôm nay nghĩ bằng tiếng Anh khi nói tiếng Anh, không nghĩ bằng tiếng Việt nữa. Mọi người ai đồng ý với em ạ? Anh trưởng có đồng ý với em không ạ? Anh có đồng ý với em là sẽ nghĩ bằng tiếng Anh không ạ? Mọi người có đồng ý với em không ạ? Tại sao nghĩ bằng tiếng Anh rất là quan trọng ạ? Bởi vì sao? Mọi người để ý mà xem, khi chúng ta học tiếng Việt đó, chúng ta làm gì có thứ tiếng nào để dịch sang đâu ạ? Đúng không ạ? Chúng ta không hề có thứ tiếng nào để dịch sang khi học tiếng Việt. Tại sao chúng ta vẫn hiểu được tiếng Việt và nói được tiếng Việt ạ? Mà tại sao chúng ta học tiếng Anh thì chúng ta lại cứ cần phải dịch sang tiếng Việt để hiểu được tiếng Anh và nói được tiếng Anh ạ? Mọi người có thấy vô lý không ạ?
cực kỳ vô lý đúng không ạ? Và khi mà chúng ta dịch như thế, đồng nghĩa với việc chúng ta tự cản trở quá trình nghe nói tiếng Anh tự nhiên của mình, tự gọi là kiềm chế cái khả năng mà chúng ta có thể giao tiếp tốt tiếng Anh, học tốt tiếng Anh nữa. Nên chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách là gì? Khi chúng ta nghe nói tiếng Anh, chúng ta hãy không nghĩ bằng tiếng Việt và dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh nữa, hãy nghĩ bằng tiếng Anh. Và khi chúng ta luyện được thói quen này, chúng ta sẽ thực sự cảm nhận được cái sự tiến bộ rõ rệt của mình trong cái việc nói tiếng Anh lưu loát, trôi chảy, nghe hiểu tiếng Anh tốt hơn. Đó. Và cái quy tắc này em cũng mong là mọi người sẽ ghi nhớ quy tắc thứ tư, đó là đừng chỉ tập trung vào việc là học nguyên tắc, quy tắc, ngữ pháp, mà chúng ta cần phải thực tế áp dụng học ngữ pháp đó, học mẫu câu đó trong bối cảnh giao tiếp cụ thể để hiểu cách sử dụng và áp dụng nó để vào việc nghe, việc nói, và hạn chế việc sử dụng tiếng Việt, thậm chí bỏ hẳn thói quen sử dụng tiếng Việt khi nghe nói tiếng Anh. Đó là nguyên tắc thứ tư ạ. Vâng, em cảm ơn tất cả mọi người. Tiếp theo là chúng ta đến với nguyên tắc thứ 5, rule number 5. Sorry, I was just having a sip of water. Yeah. Bear with me. Okay, so rule number 5, we want to learn real English, not academic English, especially in early years when you're beginning. You're not going off to university anytime soon. So we want to learn real English. That's going to be useful. That's going to be functional. Why do we do this? Because we want to speak, not to write. So I'm not going to say that I'm a fluent Vietnamese speaker, but the best way that I learned Vietnamese was going out and immersing myself in daily life, in shops, in restaurants, and just hearing it all the time. And yeah, no one's taught me the grammatical rules, and you just start to pick up on it. And as our doctor says, once we use it, we won't lose it. Okay, so we want to learn real English that's going to be useful, functional, applicable. Learners don't always find this in English textbooks. Okay, so you need to learn in the real context. Unfortunately, that's not always possible in a school setting. So we need other avenues that we can go down to find these real life English contexts. Yeah, okay. Em lại có một câu hỏi cho mọi người ạ. Câu hỏi này em cũng tự đặt ra trong đầu mình ạ. Có khi nào mà chúng ta tự hỏi là chúng ta học nhiều như thế, thực sự chúng ta dùng được bao nhiêu chưa ạ? Có ai đã từng hỏi một câu như thế chưa ạ? Sao mình học nhiều từ, nhiều câu ấy, nhưng mà chả mấy khi mình dùng đến. Cái nguyên tắc này rất là khó, thế nhưng mà mình nhớ được rồi, nhưng mà mình không biết là phải dùng nó lúc nào, đúng không ạ? Tại vì là gì ạ? Chúng ta đã học rất nhiều, nhưng không có nghĩa rằng tất cả những gì chúng ta học trên sách vở đều là những thứ mà chúng ta có thể áp dụng vào thực tiễn rất là dễ dàng, rất là nhanh chóng, rất là quen thuộc, đúng không ạ? Nhưng mà một cái điều xảy ra là gì ạ? Khi chúng ta học một thứ mà chúng ta không áp dụng thì chúng ta sẽ đánh mất thứ đó. Vì ngôn ngữ không phải là thứ chúng ta có thể học xong để đó và mấy chục năm sau mang ra dùng ạ. Ngôn ngữ là chúng ta cần phải học, phải hiểu, nắm bắt được, áp dụng ngay, tạo thành thói quen, tạo thành kỹ năng. Và từ đó chúng ta sẽ chiếm hữu được ngôn ngữ đó, có thể giao tiếp được bằng ngôn ngữ đó. Nếu như tất cả những từ chúng ta học rất khó, tất cả những mẫu câu, những ngữ pháp chúng ta học rất là phức tạp, nhưng chúng ta không áp dụng được trong giao tiếp hàng ngày, thì chúng ta cũng sẽ dần mai một, dần quên đi và đánh mất tất cả những gì mà chúng ta đã học đó. Vậy thì nguyên tắc ở đây là gì ạ? Chúng ta hãy học thứ tiếng Anh thực tiễn hàng ngày và học trong bối cảnh giao tiếp thực tiễn hàng ngày, thay vì là học thứ tiếng Anh mà quá là học thuật ạ. Korea vừa có chia sẻ một trải nghiệm là gì? Khi mà cô đến Việt Nam 4 năm trước, thì cách mà cô học tiếng Việt là gì? Cô không ngồi một chỗ để cầm một quyển sách ra và đọc từ hay câu tiếng Việt để mà cố nhớ, mà cô không biết tiếng Việt, cô vẫn lao ra ngoài đường, vẫn vào hàng quán, vẫn tiếp xúc, vẫn nghe người Việt nói. Cô không hiểu ngữ pháp, cô không cần hiểu ngữ pháp, mà khi cô nghe người Việt nói trong bối cảnh đó, tự dưng cô hiểu là câu đó có nghĩa là gì, và cô có thể dùng được câu đó mà không cần phải ghi nhớ quá nhiều phương pháp hay là ngữ pháp. Bởi vì là gì ạ? Em thấy có một cái câu nói, không biết có đúng hay không, nhưng mà hình như là phong ba bão táp thì cũng không bằng gì ạ? Ngữ pháp của tiếng Việt đấy ạ. Em thấy là như thế. Nhưng tại sao cô vượt qua điều đấy? Bởi vì là cô đã học tiếng Anh trong hoàn cảnh giao tiếp thực tế, trong bối cảnh giao tiếp thực tiễn, và có thể dùng ngay lập tức. Và khi học xong mà chúng ta dùng ngay lập tức, nghĩa là chúng ta đã chiếm hữu được nó rồi, đúng không ạ? Em ví dụ như thế này thôi. Hôm nay chúng ta học một câu là gì vậy? This is. Và chúng ta học các thành viên gia đình là gì ạ?
bố mẹ ông bà, đúng không ạ? Cách mà chúng ta áp dụng là gì ạ? Ngay lập tức chúng ta hãy đứng bên từng thành viên trong gia đình mình, giới thiệu về từng thành viên trong gia đình mình, đúng không ạ? This is my father, đây là bố của tôi. Đó. Và chúng ta áp dụng luôn đi ạ. Khi mà chúng ta áp dụng luôn như thế, chúng ta đã có một lần tư duy này, nghĩ đến câu đó, nói ra câu đó bằng tiếng Anh rồi, mọi người nghe và phản ứng lại rồi, tự dưng chúng ta chiếm hữu được mẫu câu đó, chúng ta dùng được từ vựng đó, mà chúng ta không cần phải ghi nhớ quá nhiều nữa. Chúng ta không cần phải nghĩ rằng đấy là nguyên tắc là this is, là đây là, rồi my là sở hữu, rồi là chúng ta phải cộng với danh từ phía sau nữa, mà tự dưng chúng ta đã chiếm hữu được câu đó rất là dễ dàng, đúng không ạ? Nhưng đó phải là thứ tiếng Anh mà chúng ta có thể áp dụng được trong thực tiễn hàng ngày, chứ không phải đơn thuần chỉ là tiếng Anh học thuật. Thì tự dưng chúng ta cảm thấy việc nói tiếng Anh rất là dễ dàng. Và em tin rằng sau buổi ngày hôm nay, tất cả chúng ta ở đây, tất cả những bạn nhỏ mà chưa có thể làm được điều đó thì có thể thử phương pháp này và có thể hoàn toàn giới thiệu về các thành viên trong gia đình mình một cách cực kỳ tự tin, cực kỳ dễ dàng, chỉ với nguyên tắc là gì ạ? Hãy học, hãy áp dụng ngay từ tiếng Anh thực tế thay vì tiếng Anh mang tính học thuật, đúng không ạ? Nhưng mà để mà đảm bảo được điều này thì bản thân chương trình mà các bạn học viên theo học cần phải tạo ra một bối cảnh để các bạn hiểu lúc nào thì nói câu đó, đúng không ạ? Các bạn cần phải hiểu, các bạn cần phải có một model, những cái người những người bản xứ mà nói với nhau những câu đó để các bạn nhìn, hiểu và bắt chước. Chứ nếu như mà các bạn chỉ đọc cái dòng đó trên sách thôi mà bảo các bạn là nói đi rồi áp dụng đi thì điều đó rất là khó, đúng không ạ? Và đó là lý do tại sao mà trong quá trình mà chúng em phát triển sản phẩm, chúng em luôn luôn cố gắng để tạo ra các cái bài giảng dưới dạng là bối cảnh giao tiếp thực tiễn, có nghĩa là in context, để làm thế nào người học chỉ cần nhìn là hiểu, nghe, nói theo, áp dụng theo là có thể giao tiếp được, không cần phải cố gắng nhớ quá nhiều quy tắc, tư duy quá nhiều, nỗ lực quá nhiều mà vẫn có thể hiểu được. Và em tin rằng đó cũng là lý do tại sao mà tất cả những cái gọi là những cái phản hồi rất là tốt đẹp của tất cả mọi người về cái hiệu quả của chương trình FutureLang lại có thể là được trao gửi nhiều như thế, là bởi vì là mọi người đâu đó đã cảm nhận được cái sự hiệu quả của cái việc là học trong bối cảnh này. Vâng ạ. Và đó là nguyên tắc thứ 5. Và sau đây thì em xin đến với nguyên tắc thứ 6 ạ. Okay. Okay, it's gone to rule 6. Okay, so we've kind of really stressed the importance of learning real English and making it applicable and functional. So how can we generalize this a bit more? So rule 6, learn English through stories. Stories can really help a learner to grasp a language effortlessly. It's also a much more interesting way for a learner to learn English. Okay, and I don't mean like reading story books, it might just be listening to stories. Okay, so they acquire language in a native speaker's way. It's the same in Vietnamese, it's the same in English. When you're a child, you can't speak, but you are hearing stories all the time. You know, I'm constantly having someone reading to me. And that really helped me to acquire the language with a bit more excitement, because you're seeing these different sentence structures maybe being repeated, but in slightly different contexts with something really, really interesting to the learner. Okay. Yes. Okay. Yeah. So I'm just going to finish the last one. The only hindrance is not all stories are going to be compatible with the learner's level of grammar, and you're going to struggle maybe a little bit with this in your classes, but try and pick something that's kind of appropriate to the general language, the general learner's ability, that they're going to understand maybe 80 to 90% of. Okay, so they feel more confident as well when they are learning English through these stories. Okay, thank you. Mọi người ơi, ở phần này em có một câu hỏi nghe hơi sướt mướt một chút này. Mọi người có thấy rằng là tất cả những gì mà chúng ta trải qua hàng ngày trong đời sống hàng ngày của mình là những câu chuyện không ạ? Mọi người thấy thế không ạ? Hôm nay bố về muộn quá rồi, cả nhà ngồi chờ cơm bố. Mà sao mãi bố không về, con nhớ bố quá, bố về đi. Đó là một câu chuyện. Hôm nay tôi đến trường, đúng không ạ? Tôi đi học muộn, cô giáo không cho tôi vào lớp đâu. Cũng là một câu chuyện, đúng không ạ? Hay là gì ạ? Hôm nay tớ gặp được một người bạn mới, bạn ấy rất là tốt bụng, bạn ấy giúp tớ rất là nhiều, bạn ấy rất là vui vẻ, đúng không ạ? Cũng là một câu chuyện, đúng không ạ? Tại sao mà hàng ngày chúng ta gặp phải những câu chuyện mà chúng ta lại học được tiếng Việt rất là dễ dàng? Ví dụ như trong cái bối cảnh là chúng ta gặp một bạn mới, đúng không ạ? Chúng ta không biết cái từ gọi là gì ạ? Tốt bụng là gì, em ví dụ đi, đúng không ạ?
Thế xong rồi thì là chúng ta cho bạn ấy một cái kem. Bạn bảo là bạn tốt bụng thế. Đó. Tự dưng chúng ta, các bạn nhỏ được nghe câu đấy mới hiểu ra hóa ra tốt bụng là gì ạ? Khi mà mình sẵn sàng để cho người khác cái thứ mà mình rất là trân trọng, giúp đỡ người khác, cho người khác, đấy gọi là tốt bụng, đúng không ạ? Vậy là tại sao ạ? Chúng ta học tiếng Việt thông qua những cái bối cảnh thực tế như thế, thông qua những câu chuyện như thế đấy ạ. Chúng ta thực sự đã học ngôn ngữ của mình thông qua những câu chuyện, bởi vì thực ra cuộc sống của chúng ta là một chuỗi những câu chuyện. Vậy thì các bậc phụ huynh lại tự hỏi tại sao trẻ con thích đọc truyện thế ạ? Bởi vì thực ra khi các bạn ấy đọc truyện tiếng Việt hay tiếng Anh, các bạn cũng học được rất nhiều thứ một cách rất tự nhiên thông qua những câu chuyện đó, chứ không phải là đọc truyện chỉ là để đọc truyện đâu ạ. Đọc truyện chính là một cách thức để học một ngôn ngữ. Vậy thì cái nguyên tắc thứ 6 để chúng ta có thể học tiếng Anh là gì ạ? Chúng ta hãy học tiếng Anh thông qua những cái mẩu chuyện nhỏ thôi, nhưng có tình tiết, có bối cảnh, có nhân vật, có tương tác, và từ đấy chúng ta hiểu được bối cảnh đó, chúng ta nắm bắt được câu chuyện đó, đồng nghĩa với việc chúng ta học được tiếng Anh, chúng ta nghe nói được tiếng Anh đó. Đó chính là nguyên tắc. Và cái việc là chúng ta học thông qua những câu chuyện này, nó cũng giúp chúng ta cảm thấy mình duy trì được hứng thú, mình đỡ nhàm chán hơn là việc là chúng ta chỉ học trên giấy, trên sách, đúng không ạ? Mà dưới dạng là những cái mẫu câu hay là những cái từ, đúng không ạ? Và quan trọng hơn nữa là nếu chúng ta học tiếng Anh thông qua những câu chuyện, chúng ta thực sự đã học tiếng Anh theo cách của người bản xứ học tiếng Anh. Đây là một điều rất là quan trọng. Và đây là một điều em nghĩ rằng ai cũng muốn, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta muốn học tiếng Anh như người bản xứ để chúng ta có thể nói tiếng Anh như người bản xứ. Vậy thì chúng ta hãy học qua những câu chuyện, đúng không ạ? Vậy thì mọi người lại tự hỏi là tại sao mà bài học của chúng em thiết kế, FutureLang thiết kế lại dưới dạng những bài hội thoại, lại là những câu chuyện các nhân vật giao tiếp tương tác với nhau, chia sẻ thông tin với nhau. Điều đấy để làm gì ạ? Điều đấy để cho mọi người có thể theo dõi câu chuyện đó, hiểu câu chuyện đó, nắm bắt được từ mẫu câu trong bối cảnh giao tiếp đó, nghe hiểu và có thể phản xạ áp dụng được luôn vào trong giao tiếp hàng ngày. Đó chính là mục đích của cái việc là thiết kế bài học như vậy. Và nguyên tắc thứ 6 là chúng ta cần học tiếng Anh thông qua những mẩu chuyện. Đó là nguyên tắc thứ 6 ạ. Và sau đây thì em cũng xin mời cô Ria sẽ chia sẻ nguyên tắc thứ 7, cũng là nguyên tắc cuối cùng của ngày hôm nay ạ. Ok. Okay, so then we're on to our final rule here. Rule number 7. So this still is applicable to stories, but we're talking about listen and answer. Okay, so if you were discussing a story with a class, you might get them to listen and then repeat the story to speak the actual words. But then the second step, your second step, is going to listen and answer. This is really going to help your students think in English, okay? When you're able to answer, you grasp the language. You want to read them an English story and you want to ask them questions in English so that they are thinking in English. It might be a really simple story about, I don't know, a child who went to the park, they saw a duck in the pond, they fed the duck some bread. Okay, so the questions might be, where did the child go? The child went to the park. What did the child do? The child saw some ducks. What did the ducks do? The ducks ate some bread. Okay, so we want them to kind of retell the story, but in their own way, using their functional English language. Learners don't always have the opportunity to do this in school and classroom contexts, and it can really, some learners can lack someone who speaks English fluently that they can ask very often. So you really want to listen, repeat, listen and answer quite often with your students so that they are thinking in English, they're not translating everything. It'll really, really encourage them to just immerse learners into the English language and to really think in that language rather than to answer, listen, repeat and do it that way, okay? Yeah, okay, thank you. Mọi người ơi, mọi người có thấy cái phần này quen quen không ạ? Có thấy việc là nghe, hiểu và trả lời quen quen không ạ? Ai thấy quen thì lại giúp em comment là có. Có thấy quen không ạ? Thấy quen không ạ? Em đã bắt đầu đọc comment này. Ai mà cảm thấy cái phần đấy rất là quen thì giúp em có một từ là có. Rất là quen đúng không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì khi chúng ta tiếp xúc với bài học của FutureLang, chúng ta có một cái thói quen là gì ạ? Sẵn sàng tự tin trả lời bất cứ câu hỏi nào mình gặp phải trong bài này. Bởi vì sao? Mình cảm thấy là mình hoàn toàn hiểu được bài học, hoàn toàn hiểu được câu hỏi và hoàn toàn trả lời được.
chỉ trong một bài học thôi, 10-20 phút thôi mà tại sao chúng ta đến phần cuối khi mà luyện tập phản xạ 3 giây chúng ta lại có thể nghe hiểu được và trả lời được câu hỏi. Và thực tế là gì ạ? Kết quả đầu ra của mọi người rõ ràng ngay sau từng bài học, thì chúng ta không cần phải chờ đợi quá lâu, bởi vì là sau mỗi bài học chúng ta đã có thể hiểu, chúng ta đã có thể trả lời được câu hỏi, chúng ta có thể là nghĩ bằng tiếng Anh, nói ra được câu trả lời rồi, có nghĩa là chúng ta đã nắm bắt được ngôn ngữ đó rồi ạ. Khi mà chúng ta học ngôn ngữ chúng ta sẽ có những quá trình sau đây ạ. Đầu tiên là chúng ta tiếp xúc với ngôn ngữ đó nào, chúng ta hiểu được nghĩa của ngôn ngữ đó, chúng ta hiểu được nghĩa của từ, nghĩa của câu, đó là quá trình thứ nhất. Quá trình thứ hai là gì ạ? Chúng ta thực tế nghe người khác nói mà hiểu được người ta đang nói từ đó, câu đó, đó là quá trình thứ hai. Quá trình thứ ba là gì ạ? Chúng ta có thể nhắc lại được những điều người ta đang nói, là quá trình thứ ba. Và quá trình thứ tư là khi mà người ta hỏi thì chúng ta có thể trả lời được, có thể nói tiếng Anh trả lời được về kiến thức mà chúng ta vừa học. Đó là bước cuối cùng mà chúng ta cần hướng đến trong việc là học giao tiếp tiếng Anh ạ. Vậy nếu bạn nào đang dừng lại ở mức độ là gì ạ? Tớ chỉ nghe hiểu thôi nhưng mà để mà nói lại tớ chưa làm được, hay là tớ nghe mãi tớ không hiểu, thì có nghĩa là chúng ta cần phải luyện thêm để chúng ta hướng đến bước cuối cùng là gì ạ? Có thể listen and answer, nghe và hiểu, sau đó trả lời được câu hỏi. Có nghĩa là chúng ta đã chiếm hữu, đã nắm bắt được kiến thức mà chúng ta học của ngày hôm đó rồi. Và đây cũng là lý do tại sao mà em mong rằng tất cả các bạn học viên sẽ cùng rất kiên trì ở các phần luyện tập nghe, hiểu, phản xạ 3 giây trả lời của chương trình FutureLang. Bởi vì khi các bạn vượt qua được thử thách đó, có nghĩa thực sự các bạn đã sử dụng được tiếng Anh trong giao tiếp, các bạn đã có thể nghe nói tiếng Anh tốt rồi. Và kết quả rất rõ ràng, bất cứ bậc phụ huynh nào cũng cảm thấy cực kỳ rõ ràng rằng các bạn học có đầu ra rất là rõ, các bạn có thể giao tiếp được, mình ở nhà có thể chứng kiến con mình học, có thể nói, con mình có thể nói tiếng Anh, các bậc phụ huynh cảm thấy rất là vui. Và điều này chúng em cũng cảm thấy rất là vui khi mà nhận được những cái đánh giá, những cái phản hồi rất là tích cực từ phụ huynh. Và một rào cản ở đây là gì ạ? Thường thì nếu như chúng ta không sử dụng những cái ứng dụng học tập như vậy, chúng ta rất là khó có cơ hội, lúc nào cũng có người mà hỏi mình bằng tiếng Anh để mà mình muốn nói, đúng không ạ? Mình có muốn nói tiếng Anh cũng không có ai giao tiếp với mình cả, bởi vì là thời lượng trên lớp hạn chế, về nhà đôi khi bố mẹ không thể nào nói tiếng Anh với mình được. Vậy thì chúng ta hãy kiên trì luyện tập theo phương pháp là nghe hiểu trả lời, nghe hiểu trả lời thật là nhiều, thì tự dưng khả năng giao tiếp nghe nói với tiếng Anh của chúng ta sẽ tiến bộ theo từng bài học. Em xin khẳng định theo từng ngày học, chứ không phải là sau 66 ngày, cũng không phải là sau 21 ngày đâu ạ. Và đây là nguyên tắc cuối cùng trong chuỗi 7 nguyên tắc vàng, hay gọi là 7 bí quyết để chúng ta có thể học tiếng Anh một cách hiệu quả. Và để chúng ta có thể hiểu được nguyên tắc này, chúng ta có thể lan tỏa cái giá trị đó đến với rất là nhiều các cái bạn khác mà cũng đang trăn trở với việc là chúng ta làm thế nào để học tiếng Anh hiệu quả, để nói tốt tiếng Anh, để cho các bạn cũng có cơ hội để nắm bắt được phần này. Vậy thì vừa rồi là em với Korea đã cùng tương tác để chia sẻ với mọi người về 7 nguyên tắc này. Và sau đây thì em mong là sẽ có thể là xin mọi người khoảng tầm 5 phút đến 10 phút nữa thôi để chia sẻ với mọi người. Vậy thì khi mà chúng em được sự tư vấn của rất là nhiều các cái bậc giáo viên, trong số những đối tác của chúng ta có rất là nhiều các cô đã tư vấn cho chúng em này, có rất là nhiều chuyên gia nước ngoài đã tư vấn cho chúng em về những cái phương pháp để đào tạo tiếng Anh, để học, để mà luyện cho người học tiếng Anh nói tiếng Anh tốt. Vậy chúng em đã áp dụng điều đó vào trong chương trình của mình như thế nào? Thì em xin dành khoảng tầm 5 phút thôi để em nói về phần này để mọi người có thể hiểu kỹ hơn, và mọi người có thể là mỗi lần mà nhìn thấy một cái phần nào của bài học biết là bởi vì là chương trình đã áp dụng phương pháp này đấy, chứ không phải là chương trình đang bắt chúng ta phải làm đi làm lại đâu, hay tại sao chương trình lại dài như thế, bắt nghe nhiều như thế nhỉ. Thì sau đây là em xin chia sẻ một chút về phần này. Mọi người có thể thấy là gì ạ? Một chương trình mà muốn đảm bảo đầu ra, mang định hướng giao tiếp, có nghĩa là giúp người học có thể nghe nói tốt, thì sẽ cần phải đảm bảo 6 cái nguyên tắc sau. Và đây là 6 nguyên tắc mà FutureLang đang áp dụng trong việc phát triển sản phẩm của mình. Thứ nhất là đơn giản, thứ hai là lặp lại, thứ ba là cụ thể, thứ tư là áp dụng, thứ năm là sửa lỗi, và thứ sáu là cộng đồng. Vậy cụ thể là như thế nào? Tại sao lại phải đơn giản ạ? Trong những cái bài đầu mà các bạn học, các bạn hay hỏi tại sao bài này dễ nhỉ? Cứ thấy hỏi tên rồi là nói tên xong rồi chào bạn có khỏe không, dễ thế. Nhưng mà dễ để làm gì ạ? Dễ là để bài nào các bạn cũng nắm bắt được, nghe được, hiểu được, nói được, và đầu ra là giao tiếp được. Đó. Và dễ là để phù hợp với trình độ của tất cả chúng ta, những người mới bắt đầu mà muốn có thể giao tiếp tốt tiếng Anh trong khoảng thời gian ngắn.
vậy thì bài học sẽ cần phải đơn giản. Và đây là cái việc ứng dụng cái nguyên tắc đầu tiên, đó là cho học viên có điều kiện nghe và nghe nhiều nói nhiều, nhưng mà lại với cái lượng kiến thức, với cái mức tầm kiến thức đơn giản đủ để người học viên đó có thể nghe hiểu được. Nếu không bạn ấy sẽ chán bạn ạ. Vậy thì đơn giản phải là yếu tố đầu tiên. Giống như một bạn nhỏ người Việt học tiếng Việt vậy, bạn ấy cũng sẽ bắt đầu từ những thứ rất đơn giản. Và từ những thứ đơn giản đấy bạn ấy có thể tiếp thu được, có thể áp dụng được, và bạn ấy hứng thú với điều đó. Và nguyên tắc đầu tiên của chương trình là đơn giản quá, đúng không ạ? Vậy nếu như phụ huynh nào hay là các anh chị đối tác nào hay là bạn học viên nào mà hay nghe những câu hỏi tại sao chương trình dễ thế á, thì mọi người sẽ giúp em nghĩ rằng là hiểu là gì ạ? Dễ chính là thành công ạ. Simple is the best. Cái việc là chúng ta thiết kế ra một chương trình đơn giản phù hợp với trình độ của học viên để học viên có thể nắm bắt được, áp dụng được, giao tiếp tốt được, thì chính là thành công của chúng ta rồi, đúng không ạ? Nên là việc đơn giản này là chìa khóa cho tất cả những phần phía sau. Một cái yếu tố thứ hai mà chương trình của FutureLang đảm bảo là gì ạ? Lặp đi lặp lại liên tục, đúng không ạ? Đây là một phương pháp ám thị ngôn ngữ mà tất cả chúng ta đều nắm được FutureLang theo phương pháp này, và đây là một phương pháp mà hiện tại độc quyền tại Việt Nam chỉ có chương trình FutureLang mới có. Có nghĩa rằng là thông qua việc cho học viên lặp đi lặp lại liên tục việc nghe và nói kiến thức tiếng Anh nhất định, từ hay mẫu câu nhất định, thì sẽ khiến cho bạn ấy bị ám thị ngôn ngữ, bị tiếp nhận ngôn ngữ đó một cách vô thức, không cần nỗ lực, không cần cố nhớ, một cách là ăn vào tiềm thức nên không thể nào quên được, và lại còn tạo cho bạn ấy thói quen nghe nói tiếng Anh nữa. Cái việc ám thị, cái việc lặp đi lặp lại này nó rất là hiệu quả, rất là gọi là em có thể dùng là từ là khủng khiếp luôn, cái hiệu quả luôn đấy. Thế nhưng mà chúng ta lại có thể có những bạn chưa hiểu được cái nguyên lý của việc này, và hôm nay qua buổi ngày hôm nay em mong mọi người hiểu rằng lặp chính là cốt lõi của việc đào tạo ngôn ngữ và học ngôn ngữ. Và đây là nguyên tắc mà FutureLang áp dụng trong tất cả những khóa học của mình để giúp làm sao cho người học có thể chiếm hữu được ngôn ngữ đó luôn. Học, dùng được và không thể quên được. Đó là cái yếu tố thứ hai. Yếu tố thứ ba là gì ạ? Tình huống giao tiếp cụ thể. Đúng không ạ? Em chắc chắn có rất là nhiều bạn học viên đã tham gia bài học dưới dạng là tình huống giao tiếp này rồi, và cảm thấy rất là dễ hiểu, bởi vì chúng ta có những nhân vật người bản xứ giao tiếp với nhau, chia sẻ thông tin với nhau, và việc của chúng ta là gì ạ? Được học từ tiếng Anh thực tiễn, real English, đúng không ạ? Chúng ta được học cụm từ và câu trong bối cảnh để chúng ta hiểu được luôn, dùng được luôn, đúng không ạ? Chúng ta được học ngữ pháp trong bối cảnh, chúng ta không cần phải nhớ quy tắc chia nữa, chúng ta chỉ cần bắt chước. Ví dụ như là I thì chúng ta dùng với have, mà he thì chúng ta dùng với has, bởi vì trong bối cảnh đó các nhân vật sử dụng mẫu câu đó rồi, chia động từ như thế rồi, chúng ta chỉ cần bắt chước thôi, chúng ta không cần phải phân tích quá nhiều, nhưng chúng ta vẫn dùng đúng, đúng không ạ? Và chúng ta quan trọng nữa là chúng ta áp dụng vào thực tế rất là nhanh chóng. Ví dụ hôm nay chúng ta học về các cái đồ vật trong gia đình nào là các bạn có thể ngay lập tức áp dụng vào cái việc đó rồi. Hôm vừa rồi khi mà chúng em tổ chức 4 buổi học với giáo viên bản xứ thì em rất là vui, bởi vì là sau bài học nhiệm vụ mà các bạn cần phải làm đó là các bạn cần phải giới thiệu các thành viên trong gia đình, giới thiệu với các cái vật dụng trong gia đình, và các bạn làm điều đó cực kỳ dễ dàng sau mỗi buổi học, không cần phải quá là cố gắng để mà ghi nhớ, mà chỉ cần áp dụng vào thực tiễn thôi là đã có thể làm rồi. Thì đó là kết quả mà em thấy rằng rất rõ ràng ở việc chúng ta học giao tiếp trong tình huống cụ thể sẽ mang lại điều gì. Và đó là yếu tố thứ ba, có nghĩa rằng là khi chúng ta dạy tiếng Anh giao tiếp, chúng ta cần cho người học được nhúng mình, được tham gia vào một hoàn cảnh giao tiếp, một bối cảnh giao tiếp cụ thể, để họ có thể hiểu được cụm từ, được câu, được ngữ pháp trong bối cảnh đó, và có thể sử dụng được nó mà không cần phải ghi nhớ quá nhiều quy tắc. Đó là cái yếu tố thứ ba. Yếu tố thứ tư là phương pháp phản xạ 3 giây, luyện nghe, hỏi và trả lời. Đây chính là rule number 7. Đúng không ạ? Nguyên tắc thứ 7 là gì ạ? Khi bạn đã nghe được rồi, hiểu được rồi, nhắc lại được rồi thì bạn phải có khả năng trả lời lại. Còn nếu như một chương trình thiết kế ra chỉ yêu cầu bạn là nghe được, hiểu được và nhắc lại thôi thì điều đó chưa đủ. Bởi vì trong thực tế bạn không phải là người lúc nào cũng nghe mà nhắc lại. Bạn cần phải có những cái cuộc hội thoại, trong đó bạn phải nghe, hiểu, phải trả lời, đúng không ạ? Và đây là nguyên tắc cực kỳ quan trọng trong việc xác định xem là chúng ta đã đạt được đầu ra giao tiếp chưa. Có nhiều phụ huynh hỏi chúng em là em ơi, thế thì chương trình của chúng em học xong thì không biết là làm thế nào để biết là con học có tốt hay không ạ? Câu trả lời của em là gì ạ? Nếu như con tham gia chương trình, chị thấy con tham gia một bài học, thấy con nghe hiểu được, con trả lời được câu hỏi trong bài học của phần phản xạ 3 giây, có nghĩa đó là đầu ra giao tiếp. Con đã hoàn toàn có thể giao tiếp được tiếng Anh.
Một câu trả lời rất dễ dàng. Phụ huynh nào cũng có thể nhìn thấy ngay kết quả của con mình rất là cụ thể, mà chỉ cần ngồi ở nhà theo dõi con đã làm được điều rồi. Và phần này thì chúng em cũng cực kỳ là đề cao việc là phụ huynh hãy động viên các con, các bạn học viên hãy cố gắng để luyện phản xạ nghe hiểu thật là nhiều, để đến một ngày nào đó sau 21 ngày chúng ta hình thành một thói quen giao tiếp bằng tiếng Anh, nghe hiểu bằng tiếng Anh. Sau 66 ngày chúng ta không thể nào quên được thứ ngôn ngữ đó nữa, chúng ta không thể nào quên được cái việc là chúng ta nghe nói tiếng Anh nữa. Chúng ta hoàn toàn rất thích nghi với việc nghe nói tiếng Anh hàng ngày. Đó là lý do tại sao chúng em có chương trình 66 ngày làm chủ giao tiếp. Đó, thì con số 66 ngày cực kỳ hiệu quả trong việc xác lập một cái thói quen sử dụng ngôn ngữ của một người học viên. Yếu tố tiếp theo đó là sửa lỗi. Cái này cực kỳ quan trọng đó. Bởi vì khi mà một chương trình đòi hỏi là bạn ấy nghe xong hiểu rồi nói được ra, nhưng lại không xác định xem là bạn ấy có nói đúng hay chưa, thì điều đó là chưa toàn diện rồi. Vậy thì khi mà chúng em thiết kế chương trình của FutureLang, chúng em đã lồng ghép công nghệ vào để đảm bảo là ok, khi mà em rất là nắm được rất là tốt từ vựng mẫu câu rồi, em nghe tốt rồi thì em nói, thì bây giờ cô hãy giúp em xác định xem em nói đúng hay chưa. Việc này giống như việc lúc nào cũng có một người giáo viên bản ngữ ở bên cạnh để mà chỉ cho em lỗi sai của em. Mọi người có thể thấy trên màn hình em có một ví dụ như thế này. Thói quen của các bạn là thường là gì ạ? Các bạn ít khi mà chú ý âm đuôi lắm, vì các bạn còn nhỏ mà. Các bạn hay nói từ theo một thói quen là nai đó. Thì khi mà các bạn nói từ mà không có âm đuôi, không có âm cuối hay sai bất cứ một cái âm nào trong từ đó, thì phần mềm, thì chương trình học chỉ ra ngay lập tức là bạn đã sai ở đâu. Ví dụ như trong từ nice này, nếu bạn không nói được đuôi là thì có nghĩa là bạn đã sai mất cái đuôi rồi, đúng không ạ? Bạn được đánh dấu đỏ cái đuôi để bạn biết là mình cần phải đọc lại cho